Có một sự thật rất là phũ phàng, mình không có biết bơi, nhưng mình lại luôn luôn muốn đi biển và được ngắm biển. Sau mấy tháng mùa đông lạnh lẽo, cuối cùng thì mùa xuân ấm áp cũng đã đến. Cộng thêm việc anh bạn đời của mình có chút thời gian rảnh cuối tuần, thế là bọn mình đã lên kế hoạch chạy dọc hướng biển phía nam Adelaide, bán đảo Fleurieu xinh đẹp của bang Nam Úc. Bán đảo Fleurieu khá là rộng, bao gồm nhiều thành phố và thị trấn với những bãi biển nhấp nhô. Nhưng hôm nay vì anh bạn đời có lịch làm việc vào buổi chiều hôm nay nên tụi mình sẽ không lái xe quá xa, và rồi tụi mình sẽ chọn đến thăm Aldinga và Port Willinga. Đầu tiên, tụi mình sẽ ghé một quán cà phê xinh xinh ở gần khu vực Aldinga. Lái xe 40 phút từ Glenelg, khu vực bọn mình ở, để uống cà phê và nhấm nháp bữa sáng nhẹ với bánh croissant hay còn gọi là bánh sừng trâu. Đi cũng nhiều quán cà phê rồi, nhưng đây có thể nói là phong cách quán yêu thích của mình. Một chút cổ cổ gắn liền với thiên nhiên, có bàn ngồi ở ngoài trời, hoa cỏ bao vây và đặc biệt là mọi người ở đây rất thân thiện. Mình rất thích buổi sáng cuối tuần cà phê cùng với những người yêu thương. Nhiều lúc không cần nói quá nhiều mà vẫn luôn cảm thấy ấm áp bao vây. Trời nắng đã. Mà trời cực nắng luôn á. Nhìn giống như là mùa hè. Góc này của em, cái góc mà chụp ngang mặt em rất là mặt. Qua nha, xe. Tạm biệt quán cà phê xinh xắn, tụi mình sẽ đến địa điểm đầu tiên của ngày hôm nay, đó chính là Goon Rock. Mình tìm được trên mạng địa điểm này khá ít người biết đến vì phải tự tìm đường để leo xuống mỏm đá chia ra. Có nhiều biển báo sụt lở đá nhưng không phải biển cấm. Đi cũng dễ đây lắm. Đấy. Thật ra đối với bọn mình, ở đây khá là an toàn vì mỏm đá bao bọc chắc chắn và đường đi xuống cũng dễ đi nữa. Mà cũng vì máu tò mò của hai đứa mình trong người và cũng kỳ vọng ở địa điểm này nhất, cho nên cứ thế mà khám phá thôi. Cracks in the stone, call from the deep, whispering close, out of reach, lost in... Đứng trước không gian này, mình thấy mình thật nhỏ bé trong cái thế giới và vũ trụ bao la này. Cộng thêm mùi biển nè, gió biển và đứng ở cái tảng đá nhô chông chênh này nữa. Ôi ra đó tự nhiên cái cảm thấy cúm giò luôn á Mỹ. Đồi cát ở Hà Tiên đúng không? Cái gì? Phan Thiết chứ. Nhưng mà không phải cát nha, nó là đá. Nhìn vậy thôi chứ nó chắc hơn. Chắc vì hôm nay trời nắng đẹp nên tăng phần rực rỡ và quyến rũ cho vùng biển nơi đây. Màu xanh ngọc trong suốt, xa xa lại có vài chiếc thuyền mà dân địa phương đang tham gia những hoạt động để lặn biển. Tụi mình chỉ biết trố mắt, mà miệng thì cứ ồ biển Adelaide đẹp quá suốt thôi. Sau khi chụp vài bộ ảnh kỷ niệm, rồi tụi mình leo lên bãi đậu xe và khám phá tiếp bãi biển ở cảng Willunga, chỉ cách có 7 phút lái xe từ Goon Rock khi nãy. Mặc dù thời tiết lúc này là vào khoảng 21 độ C của mùa xuân nước Úc, nhưng vì trời nắng gắt nên khá là nóng. Bọn mình mon men theo hướng đi này để xuống bãi biển nổi tiếng với nhiều dấu vết lịch sử để lại. Những giá treo, cột treo cầu tàu
Này là những gì còn sót lại của những ngày đầu làng biển Bulunga còn là cảng thóc lúa đó. Nhìn về hướng đối diện là những cái hang động trong dãy vách đá vàng trải dọc bãi biển. Mình được biết ngư dân thời xưa từng khoét hang này để chứa thuyền và lưới đánh cá. Đến giờ thì vẫn còn ở đây và trở thành một biểu tượng đặc trưng được nhiều cặp đôi chọn để chụp ảnh cưới nữa đó. Thú vị ghê. Lại tiếp tục mon men dọc theo bờ biển lái xe đến bãi biển Aldinga để dừng xe và picnic ăn tại bãi biển. Nhưng giờ không may vì nào các bạn, mình đã quên mang theo cái nồi để nấu lẩu trong khi đem đầy đủ những cái đồ dùng còn lại. Thế là hơi tiếc một tí, nhưng anh bạn đời vẫn cười hi hi rồi lại đưa mình vào một tiệm đồ ăn châu Á này nè, ở shopping mall gần đó để mua đồ ăn. Nhìn gì vậy chồng? Mua ba nè. Một điều thu hút tụi mình đã chọn bãi biển này để picnic và ăn trưa. Chúng mình có thể thoải mái chạy con xe với tốc độ cho phép, chạy băng băng trên bãi cát như thế này nè, rồi được đậu xe thoải mái mà không có thu bất kỳ chi phí nào. Thế là tụi mình đã chọn được một vị trí để dừng chân, bắt đầu xếp đồ ra rồi ăn trưa với view biển gần như chưa bao giờ được gần như thế. Lại quay đúng quên. Đúng không? Cáo quen. Cái kiểu này chắc mốt đi mua cái ghế quá. Cái bàn. Không, cái ghế giống là Darwin á. Đấy là mới đẻ luôn. Ngon không vậy? Đúng ngon. Ăn thử đúng không? Lúc này tụi mình đang rất là đói bụng hay sao? Mà tô laksa và tô cơm chiên ăn ngon quá ngon luôn. Vì sáng giờ chỉ có mỗi em bánh sừng trâu và vài miếng bánh snack trong bụng thôi mà. Bọn mình ngồi hít khí biển, lại bắt đầu về những câu chuyện không bao giờ dứt. Nói chuyện về những điều xung quanh, nhìn người qua lại, xe qua lại, rồi nhận ra mỗi nhà lại mỗi sinh hoạt khác nhau, nhưng ai cũng đều mỉm cười hạnh phúc vì một cuối tuần được đi biển cùng với người thân yêu. Ừ rồi vậy nè, ngồi hai đứa dựa vậy đó. Giờ nắng hả? Không. Về em đen nha. Thời gian lại trôi qua quá nhanh. Tụi mình cũng tranh thủ cất đồ, dọn dẹp rồi về nhà để anh bạn đời còn có ca làm việc nữa. Tự dưng muốn nói cảm ơn bản thân ghê, vì đã nhiệt tình ghi lại những hình ảnh đẹp và kỷ niệm của hai đứa mình ngày hôm nay, mặc dù chuyến đi biển chỉ có một buổi rất là ngắn. Chắc chắn sẽ còn những ngày mùa hè thích hợp hơn để khám phá bán đảo Pleureville nhiều hơn nữa nhé. Hẹn gặp lại mọi người vào một chiếc video tiếp theo nhé. Bye bye. Offline. How good's that? And the best bit, you get to listen to Đây là lúc về nhà. Để ảnh lúc về nhà, lúc đi. Ủa, đang quay anh đó hả? Heavy as a feather, pure as the driven snow. But watch your back, it's heartbreak weather.